안녕하세요. 란입니다. Phòng số 7 7 triệu cho một người, hai người là 8 triệu đã gồm điện. Nhà vệ sinh, phòng số 4 8 triệu một người, hai người 9 triệu. Có bếp chung, bếp dùng chung. Tám triệu và 9 triệu đã là bao gồm điện. Bếp chung ở hành lang. Đây, các bạn nghĩ ở phía ngoài hành lang. Studio 2 giường, có bếp riêng, máy giặt chung, 11 triệu cho hai người, một người 10 triệu. Giá đã bao gồm điện. Dạ. Ví dụ khách đi chơi đâu có là chú dọc vào một phòng vô giặt đồ mày đồ này
Bây giờ bạn đang ở đâu?